Thực tập mẫu luyện thanh một với ba dấu nhạc Đô, Rê, Mi với các tiếng Mô, Ngô và Ma, Nga. Nguyên âm Ô tròn môi, nâng miệng phía trong lên. Nguyên âm A, miệng mở rộng, hàm răng cách nhau khoảng hai ngón tay. Lưu ý, khi hát âm Ngô hoặc Nga, cần giữ yên hàm dưới, không để hàm dưới hạ xuống, nâng lên tùy tiện. Nhất là nhớ mở miệng hấp hơi trước khi hát. Mô Ngô Ma Nga.